Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 17, sau khi đi tới Tuyên Vũ Quốc, Vương Lâm đã có màn đổ sát hết sức kinh khủng. Mỗi nơi anh ấy đi qua, hầu hết đều có người phải bỏ mạng. Lúc này, cuộc chiến của song phương đã đạt tới cao trào, nguyên anh kỳ tu sĩ của hai bên chiến đấu càng lúc càng kịch liệt. Ở phía xa, các tu sĩ đệ tử cũng giao chiến ác liệt không kém. Nhất thời, một biển người giữa không trung cũng liên tục thay nhau va chạm. Còn Vương Lâm, sau khi lấy mạng được hơn 100 tu sĩ của Tuyên Vũ Quốc, anh ấy đi gặp Phượng Loan để nhận lấy bản đồ đi tới Tu Ma Hải. Vừa gặp lại hai vợ chồng vị tu sĩ Nguyên Anh, Vương Lâm đã liền được họ đưa cho bản đồ. Đang định rời đi thì phía xa, có một tu sĩ đã vội vàng đáp xuống phía trước. Sau đó, thanh âm ông ta hớt hải vang lên nói: "Hai vị, phong ấn đã bị phá vỡ rồi." Nghe vậy, hai vợ chồng Phượng Loan vẻ mặt liền biến đổi. Nếu như phong ấn bị phá vỡ, hỏa thú cũng sắp đuổi tới nơi này, chuyện này là cực kỳ nguy hiểm. Ở gần đó, Vương Lâm biết tin thì kinh ngạc, nếu không rời đi nhanh, mục tiêu của nó sẽ là mình. Bởi vậy, cáo từ hai người, anh ấy cũng nhanh chóng rời đi. Tới một khu vực vắng người, Vương Lâm liền truyền tin cho Chu Tử Hồng tới. Sau đó, Vương Lâm liền nói cho nàng biết sự việc về tấm bản đồ. Nghe vậy, Chu Tử Hồng nói nếu Vương Lâm có thể lấy mạng hai huynh đệ Từ Sư và Chu An, hai người khi xưa luôn bắt nạt Mã Lương, nàng sẽ giúp anh ấy. Và tất nhiên, Vương Lâm cũng liền đồng ý. Sau đó, anh ấy liền dùng thần thức tìm kiếm hai người kia và lưu lại trên người họ một đạo ấn ký. Thời gian sau, tự nhiên sẽ bỏ mạng. Còn Chu Tử Hồng, không lâu sau, nàng đã quay lại. Rất nhanh, nàng đã đưa cho Vương Lâm miếng bản đồ còn lại. Thế vậy, Vương Lâm cũng liền mở bản đồ ra xem. Ngay khi xác định được phương hướng, anh ấy liền dùng thuật độn thổ lướt nhanh dưới lòng đất. Vừa đi, Vương Lâm vẫn luôn dùng thần thức quan sát tình hình phía trên. Bất chợt, sau một đoạn thời gian phi hành dưới lòng đất, Vương Lâm lại vô tình bắt gặp hình ảnh một tên tu sĩ đang ngự kiếm đuổi theo Lý Mộ Uyển. Sắc mặt nữ nhân kia dường như đang rất sợ hãi. Chưa hết, khi đuổi tới gần, bàn tay hắn ta liền túm lấy bả vai của nàng, làm cánh tay áo của nàng rách ra một mảng, vẻ mặt cực kỳ sợ hãi. Thấy vậy, tên kia dùng đôi mắt tà ác nhìn nàng. Lúc này, Lý Mộ Uyển gương mặt yếu ớt, nàng sợ hãi đứng yên lặng, còn tên kia, càng lúc hắn ta càng tiến lại gần nàng. Đột nhiên, hắn ta phát hiện Vương Lâm đang dùng thuật độn thổ. Bàn tay vung lên, hắn ta liền phóng thẳng tới chỗ Vương Lâm. Bởi vậy, ngay lập tức, Vương Lâm thân hình liền xuất hiện. Nhìn Vương Lâm, thanh âm tên kia quát lớn nói: "Cuối cùng ta đã tìm ra ngươi, hôm nay ngươi để mạng lại đây đi." Bên cạnh, Lý Mộ Uyển thanh âm yếu ớt nhìn Vương Lâm nói: "Sư huynh, cứu ta." Nghe thanh âm của nàng, Vương Lâm vung kiếm lên, lạnh lùng quát: "Bỏ cô ấy ra, nếu không sẽ lấy mạng ngươi ngay lập tức." Dứt lời, phi kiếm trong tay Vương Lâm liền phóng về phía trước. Nhưng cơ hội tên kia phải đỡ lấy phi kiếm, Lý Mộ Uyển liền phóng nhanh tới bên cạnh người Vương Lâm và nấp sau anh ấy. Thấy thế, tên có vẻ mặt tà ác kia cười lớn. Sau đó, bàn tay hắn ta huyễn hóa ra rất nhiều phi kiếm hướng về phía Vương Lâm phóng tới. Vương Lâm thầm than một tiếng, bàn tay nắm lấy Lý Mộ Uyển, thân thể nhẹ nhàng tránh thoát khỏi phi kiếm, nhanh chóng thi triển thủ độn thuật bỏ chạy. Cũng trong lúc đó, ở phía xa kia, đám hỏa thú khi nãy vẫn đang hướng về phía Vương Lâm cũng đột nhiên quay ngoắt đầu hướng về phía ngược lại. Còn Vương Lâm và Lý Mộ Uyển ở dưới lòng đất, thân hình hai người nhanh chóng bay đi. Chỉ trong phút chốc, anh ấy đã chạy tới nơi có đám hỏa thú ở đó. Nhờ vậy, anh ấy đã cắt đuôi được tên tu sĩ vẻ mặt tà ác kia. Tuy nhiên, khi Lý Mộ Uyển dùng thần thức, nàng cảm được đám hỏa thú kia đã đổi mục tiêu thì bất ngờ, nàng phát hiện ra mục tiêu của bọn hỏa thú kia chính là nam nhân đang nắm tay mình. Bởi thế, nàng hiểu mình đang gặp nguy hiểm. Thế nhưng, thanh âm bình tĩnh của nàng vẫn vang lên nói: "Xin lỗi đã làm liên lụy tới huynh, tên khi nãy là trưởng lão của Song Tu Môn ở Tuyên Vũ Quốc. Hắn biết được ta có một viên thiên ly đan nên mới tìm tới." Nghe vậy, hai mắt của Vương Lâm đã chớp chớp, trầm giọng nói: "Cô có thiên ly đan sao?" "Thiên ly đan thành phẩm ta không có. Ở đây ta chỉ có một viên bán thành phẩm, thế nhưng chỉ cần dùng nửa canh giờ tế luyện là có thể hoàn thiện." "Cô có chắc trước khi hỏa linh thú đuổi kịp có thể tế luyện thiên ly đan hoàn chỉnh hay không?" "Thời gian quá ngắn, ta không thể tạo ra được thành phẩm, nhưng ta có thể luyện đan." Nghe vậy, Vương Lâm giật mình, liếc nhìn Lý Mộ Uyển mấy lần, anh ấy hiểu nữ tử này chính là vật báu của mình cần giữ lấy. Cứ như thế, hai người mau chóng tiến về phía trước, đến khi xuất hiện hồng quang, Vương Lâm nắm lấy tay Lý Mộ Uyển, nhanh chóng lao ra bên ngoài. Rất nhanh, Tu Ma Hải rộng lớn đã liền xuất hiện trước mắt hai người. Nhìn thấy nó, Lý Mộ Uyển run lẩy bẩy, nhỏ giọng nói: "Sư huynh, đây là Tu Ma Hải." Nghe vậy, Vương Lâm chỉ lạnh lùng đáp: "Ta biết." Dứt lời, cả hai người liền hướng ánh mắt nhìn về phía xa kia và bay đi. Đến đây thì hết tập 18 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.